Con uống cái gì ở? Con sẽ uống cacao. Con sẽ uống cà phê. Sữa chua cacao nhé. Đồ uống. Đây cà phê là bố mang thêm cục dâu cho em ăn nữa. Ố cái này bố vui à? Ủa? Đây mà. Chi? À, Đây để em rồi. cầm lấy. Sát ngồi sang kia. Đây. Bây giờ nhá, cái này bố con mình sẽ cho máy vào đây. Bố đun nó lên. Đây con ngồi sang này con chơi. Ngồi sang này đã bố đun. Đây con ngồi sang này. Đấy con mắt. Củi á, củi là lát nữa mình đun. Nhá, bây giờ bố pha sữa chua cho con nhé. Đây là cái tay cầm nhé, đây là cái cốc của con, sau này con đi cắm trại nhé. Ngon, ngon quá nhỉ. Đây bị ngon luôn. Mình phải ăn cái này cho đỡ phí này. Ngon không? Bây giờ mình sẽ rắc cacao lên. Mình sẽ cho dâu tây lên trước cho nó ngon. Chiêu chiêu. Đấy, nhiều chưa? Nhiều dâu tây ngon chưa? Từ từ để yên cho bố làm. Từ từ bố, cho từng tí nữa nào. Nó sẽ rất là ngon. Mình chơi ở đâu thì mình cũng phải quất gọn rác này nhé. Ít ngoài đi. Cầm đây, còn cầm cái quai này, đây là cái quai nhé. Con cầm hẳn lên ngon không ăn. Cà phê này bố được rồi nè. Đây cà phê của bố này. Cà phê của bố này. Bố, hay là bố làm cái gì bà đọc ăn đi, bà đọc thuốc lửa rồi kìa.
vài leo nhé. Thôi, năm này năm muốn Không lại à? ra cho em vào lèo lắm anh. Lạnh à? Em sao không? Em về xuống tí em lại ăn tiếp. Rồi có vẻ sắp mưa. Sắp mưa rồi. Mưa thì mình ở trong lều chú ẩn thôi. Bố con mình sẽ quay cái mặt ra đây nhá. Đi ra đây từng lều với bố nào. Nó xoay cái lều đấy. Dạ. Con cầm hai cái xoay ra bố đi. Đấy, con kéo ra cắm được, con kéo ra sát đi cắm được. Ra đây đi, lên, sát ra trên. Rồi, rồi, rồi. Rồi, được rồi, được rồi. Được rồi. Sắp mưa rồi, ôi nhanh lên mưa. Cà phê đã được rồi. Từ từ, để nhá. Để bố. Đâu đâu con? Đấy nó ở sau nguyên gối đó, nó ở sau cái cây làm nó không thấy. Nó bắt mình đi tìm á. Là chị đang chơi trốn tìm với bố con mình. Đúng không con? Ơ, đổ rồi, nhặt lên cho bố. Được, được. Có một cái thùng chứa, cái đen, ra một thùng đường. Đá vào. Ngon. Qua đây nào em. Nào, nào. Nào về. Nào. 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 Đi đưa đầu vào con ạ.
không được. Chỉ hở một tí thôi mà. Chị để hở một tí thôi mà.